Chào các bác, tôi tên là Thanh, tôi là thợ sửa chữa ô tô. Hôm nay chia sẻ đến các bác là xe này đi có hiện tượng là yếu, đi thỉnh thoảng thấy rung gió, đi nhiều thì thấy là hao nhiên liệu. Thì chúng tôi đã dùng cái máy đọc lỗi để kiểm tra, thì chúng tôi phát hiện ra là cái động cơ này nó có hiện tượng là động cơ là bỏ máy á, đó, đang bỏ máy 4, thỉnh thoảng bỏ máy này, thỉnh thoảng bỏ máy kia. Vậy cái nguyên nhân bỏ máy nó có rất nhiều nguyên nhân. Cái mô bin này kém nó cũng bỏ máy. Đấy, Fuji kém cũng bỏ máy. Cái ổ ga này nó bẩn quá, nó cũng gây ra hiện tượng là rung giật. Cái lọc xăng nó tắt lâu ngày không được thay, nó cũng gây ra hiện tượng là đi ly yếu. Nhưng cái trong trường hợp này là tôi chia sẻ đến các bác là cái kim nhiên liệu. Cái kim nhiên liệu này là cái đầu kim lâu ngày không được vệ sinh, nó tắt, cái mùi than nó bám ở đây, nó kết ở đây, nó làm cho cái kim phun chúng ta là phun không đủ cái lượng nhiên liệu, hoặc là phun không được tơi, thậm chí là một số kim nó bị rò rỉ, bị đái. Đó, nó gây cho hiện tượng là động cơ ta đi ly, rung giật, khó chịu. Còn cái kim thì nó nằm dưới cái cổ hút. Ở bên tôi thì có cái bình thông suất tự động, cứ cho dung dịch vào đây thì nổ máy lên là thông suất được luôn, không cần tháo kim ra ngoài. Nhưng trong trường hợp này là chúng tôi quyết định tháo ra ngoài để vệ sinh cho thật kỹ cả bên trong ruột kim và bên ngoài đầu kim. Đây, chúng tôi đang vệ sinh đây, nó không đó, vệ sinh và kiểm tra thử kim nó có bị rò rỉ không, nó có bị đái không. Sau khi kiểm tra kỹ, chúng tôi quyết định là lắp lại vào trong hệ thống nó không và nổ máy lên thì thấy động cơ nổ rất là êm, vòng tua đẹp. Đó, đây, vòng tua rất là đẹp, động cơ nổ êm. Đấy, dùng máy đọc lỗi thì kiểm tra thì thấy không bỏ máy, vòng tua là 750V. Đó. Đó, video của tôi đến đây là kết thúc. Đó, tôi xin chúc các bác là một tuần làm việc vui vẻ, sức khỏe, hạnh phúc bên gia đình, lái xe an toàn. Tôi xin chào các bác.